Rồi, hello mọi người, đây là Walk and Talk với bố già. Ngày hôm nay thì mình có một khách, một người đặc biệt là bác Nguyệt, là mẹ, là chị của mẹ của bố già. Thì ngày hôm nay là làm cái Walk and Talk cùng với lại bác Nguyệt là sống ở bên Numea, ở New Caledonia mà về Việt Nam để thăm gia đình. Dạ, thăm gia đình. Thì bây giờ là sẽ bắt đầu cái Walk and Talk nha. Thì bác cảm thấy như thế nào khi mà về lại ở Việt Nam đây? Bác cảm ơn cháu về đây thì là lâu 27 năm rồi mới lại quay lại Sài Gòn, mới quay lại Việt Nam. Dạ. Mà đã thấy thay đổi rất nhiều, không Dạ. còn như là năm 1998 nữa. Dạ. Thế giờ gặp lại gia đình thì vui lắm, tại vì bây giờ tôi lớn tuổi rồi. Nếu mà không đi lần này thì sợ không có dịp để mà gặp lại. Dạ. Thành Ủa, bác nói lớn tuổi mà lớn tuổi là bao nhiêu tuổi? Dạ 89 tuổi rồi. Wow, 89 mà bác vẫn đi khỏe quá ha. 89 mà vẫn đi máy bay, vẫn sang bên đây, xong rồi đi bộ cũng thoải mái này, đi chơi quá nhiều luôn. Đấy, nhờ trời Phật thương Thành vẫn còn có sức khỏe. Dạ. Không có bệnh gì nghiêm trọng hết. Dạ. Thì bác có cái bí quyết gì không để sống lâu dài mà vẫn còn khỏe mạnh tới cái mức này? Dạ cũng có bà bác sĩ mà bà ấy trông nom bác 11 năm ở bên Pháp, mỗi lần bà ấy qua Numea bà cũng cứ hỏi bác, bà chẳng có bí quyết gì hết, chỉ có sống một cách vừa đủ, này ăn cũng ăn đủ mà không có ăn những cái đồ nào mà nó độc. Thế giờ không có đi chơi đêm. Mà vẫn uống rượu đúng không? Uống rượu thì ok đúng không? Uống rượu mà cũng không có uống nhiều, cứ mỗi buổi trưa là không có uống. Chừng nào mà con đi ăn hiệu thì uống một lon bia. Thế còn nếu mà không ở nhà đó thì cứ mỗi tối uống một cốc rượu vang đỏ. Thế rồi cuối tuần thì uống một cốc whisky. Một cốc whisky luôn. Nó mà hai ngón tay để nói là một cốc, 2 ngón tay. Whisky. Mà bác nghĩ là whisky là ok. Thế cứ uống cứ đều như thế. Mà bác uống như vậy là được bao nhiêu năm rồi? Lâu năm lắm rồi. Ngày xưa thì thích uống gin tonic. Mà bây giờ thì đổi sang uống whisky. Nhưng mà không có uống nhiều. Wow, thì vậy thì chắc cháu phải tăng lên cái độ cồn của cháu hả? Mà ăn uống thì cũng thế. Bữa sáng đối với tôi là đối với bác là quan trọng nhất. Tại vì 12 tiếng đồng hồ mình không có ăn cái gì ấy. Là phải ăn buổi sáng đúng không? Buổi sáng là ăn quan trọng nhất. Thì lúc nào bữa ăn buổi sáng đó là cũng phải 2 thứ trái cây khác nhau. Xong rồi thì là một cốc cà phê đen. Xong rồi hoặc là ăn một miếng bánh mì sandwich. Với bơ hoặc là với fromage. Thì bác cảm thấy là cuộc sống ở Việt Nam bây giờ như thế nào nếu mà so với lại cái thời mà bác sống ở Việt Nam là từ lúc nào trước khi đây bác sống ở Việt Nam? Bác rời Việt Nam từ 1957. 57 là trời, bác là một trong mấy người mà rời khỏi Việt Nam. Nói chung là sớm đúng không? 1957, năm 1954 thì từ Bắc vào trong Nam. Thì có ở Nha Trang, xong rồi thì Sài Gòn, xong rồi Đà Lạt. Thế rồi đến lúc năm 1957, tháng 3 năm 1957 thì đi lên Viêng Chăn. Viêng Chăn là ở Lào. Ủa tại sao là bác lại sang bên Lào? Tại vì tìm được việc ở bên Lào lương tốt hơn là cho bác trai đúng không? Sau này bác sống ở bên Lào thì bao lâu? Sống ở bên Lào 1957 tới 1961 thì theo dự định là đi
về bên Pháp, thành có về thăm mẹ với tất cả các em, với Dạ. tất cả mọi người quen biết 5 tháng. Dạ, là phần nhiều là bác sống ở nước ngoài nhiều hơn là bác sống ở Việt Nam đúng không? Đúng rồi. Dạ. Thì bác cảm thấy như thế nào khi mà mình về Việt Nam bây giờ? Bác thấy là về cái thay đổi nó như thế nào? Thì bây giờ thấy ở Việt Nam thì cũng có văn minh hơn ngày xưa nhiều. Dạ. Thành phố Hồ Chí Minh Vin thì đẹp lắm, nhưng mà nhìn thấy tất cả những xe đi ở ngoài đường thì phải phục tất cả những người lái xe ở trên đường, tại vì xe cộ rất là nhiều. Dạ, mà kinh khủng thế. Không có xảy ra nhiều accident. Dạ. Rồi giờ bây giờ là Sài Gòn quá đông đúng không bác? Cái đấy quá đông. Dạ. Tại vì dân số nguyên Dạ. Sài Gòn không nó là đã bằng 2/3 dân số tất cả châu Úc. Dạ. Châu Úc chứ mình không thể gọi được là nước Úc. Dạ. Tại vì Với lại bây giờ bác thấy là bây giờ giống như coi nè, ở đây ở chung cư mà có hồ bơi, có mọi thứ cũng khá đầy đủ đúng không bác? khá đầy đủ, quá đẹp. Dạ, quá đẹp. Nếu mà về đây mà ở thì giờ cũng nói chung là cũng khá sướng. Dạ. Quá đầy đủ, quá đẹp mà lại sạch sẽ. Dạ. Về vấn đề vệ sinh, xong rồi thì về vấn đề an ninh cũng vậy. Dạ, dạ. Cháu cũng cảm thấy vậy, là cháu cảm thấy là về cháu thấy ở bên đây, cháu thấy nếu mà so với bên Mỹ á, cuộc sống của cháu bên Mỹ á, cháu thấy ở bên đây rất là an toàn. Dạ. Mà đời sống cũng rẻ hơn nhiều ở bên Mỹ hay là ở Âu Châu. Đúng rồi. Thì cháu cảm thấy là sướng hơn, thoải mái hơn nếu mà so với bên kia. Cháu thấy bên kia là đi làm mọi thứ cực khổ lắm để kiếm đồng tiền để sống. Tuy rằng Xong lương rồi có cao nhưng mà ở những chỗ nơi khác thì đời sống là đắt đỏ hơn nhiều. Dạ, tức là không có thời gian đó bác. Thì đấy. Bên đây thì cháu cảm thấy có nhiều thời gian hơn, và mình cũng góp một phần trong cái sống ở đây, mình chia sẻ lại với mọi người. Nhất là cháu ơi, thì trong cái ngành mà dạy học thì cháu chia sẻ được kinh nghiệm của cháu ở nước ngoài và kinh nghiệm làm phim và viết kịch bản với các bạn trẻ, thì cháu thấy cũng có cái giá trị ở trong đấy, cái đó. Tại vì ở bên này thì đi làm như cháu thì được lương cao nhưng mà sống đầy đủ hơn, là tại vì nhờ cái đời sống nó rẻ hơn. Dạ. Thì bác ở bên, phần nhiều là bác ở bên Pháp đúng không? Bác ở bên Pháp với lại ở bên New Caledonia. Bác cũng đi nhiều nơi lắm rồi, từ khi mà rời khỏi bên Úc nữa, bác cũng sống bên Úc một thời gian lâu. Việt Nam đó thì là đi sang Pháp. Sang Pháp thì là 6 năm sau thì sang New Caledonia. Dạ. Xong ở 3 năm lại quay về nước Pháp. Dạ. Quay về nước Pháp thì thấy đời sống ở Caledonia thì khí hậu nó tốt, nó không có bị lạnh lẽo. Thế là lại quay lại ở New Caledonia ở tới năm 1986 thì dọn qua bên Úc ở được 11 năm. Dạ. Thì thấy con cháu nó ở xa thì nhớ tụi nó lại quay về Pháp. Dạ. Thì bác có một số người con là ở bên, vẫn còn ở bên Pháp, xong rồi một số người con thì lại ở bên New Caledonia. Ở bên New Caledonia thì có 5 cô con gái. Thế về đến lúc 1986 đi qua Úc ở thì tụi nó lập gia đình rồi, thành ra nó không có quyền đi theo mình nữa. Còn 3 con trai thì gửi về Pháp học rồi, nó không có muốn quay lại New Caledonia nữa. Dạ. Nó bảo nó quen với đời sống ở bên Pháp rồi, thì nó cứ ở bên Pháp. Dạ. Thế là ở tới 11 năm sau lại quay lại, nhưng mà bác trai thì không muốn quay về New Caledonia nữa, tại lại quay về Pháp. Thì cháu cũng có một dịp cháu cũng thăm bác được ở bên Pháp một lần, lúc mà chắc 1900 mấy chắc khoảng 98 á, là cháu có sang Pháp với bạn cháu và ghé Lyon thì có thăm hai bác.
Xong rồi khoảng 9 năm trước hả bác, thì cháu có sang bên Numea thì New Caledonia và gặp bác với mấy anh chị. Dạ, dạ. Thì cũng nhờ có cái dịp đó thì gia đình mới biết mặt nhau, mới thân được với nhau. Tại trước đây thì cứ nghe nói thôi. Và cháu có gặp một số anh chị lúc mà cháu sống ở bên Mỹ thì có gặp mấy anh chị ở bên Mỹ, nhưng mà cũng có giống như cái chuyến này nè thì có, ngoài ra là bác về thì cũng có anh Francois, anh Charles thì trước đó anh Francois với lại anh Raphael về. Thì nói chung là hai anh đó thì là lần đầu tiên cháu gặp này. Thành ra cũng đặc biệt, tại vì nhiều khi là gia đình ở khắp nơi khác nhau cả thế giới thì biết đến nhau, mà lần đầu tiên gặp nhau thì cháu cảm thấy rất là quý. 12 đứa con trai của bác thì cũng thế. Nó gặp dịp mà bác đi về bên này chơi thăm gia đình á, thì tụi nó cũng về. Tại tụi nó bảo là nó về đây nó thăm bác thì tiền vé máy bay nó cũng rẻ hơn là đi qua Numea. Dạ. Mà nó lại được thăm viếng Việt Nam. Dạ, dạ. Không hiểu là chắc bữa nào cháu phải phỏng vấn anh Raphael với bà xã anh coi cảm giác đi chơi ở Việt Nam như thế nào. Nhất định là tụi nó chắc thú vị lắm, vì nó còn muốn quay trở lại. Dạ. Còn François thì nó không có điều kiện, tại vì bạn gái của nó bị bệnh, hay mà đi nhiều thì mệt. Dạ, dạ. Nhưng mà cũng hay là hai anh chị cũng cố gắng về đây để thăm bác ha, để gặp được bác. Tại cháu nghĩ là chắc đi sang New Caledonia thì cũng hơi khó đúng không bác? Hơi khó. Vé máy bay thì đắt, mà cô bạn gái của nó thì không có sức chịu đựng. Dạ. Với lại là về bên đó giờ đang cũng bên Numea, New Caledonia cũng đang có vấn đề đúng không, về chính trị đúng không? Cũng thế nhưng mà anh Raphael này anh bảo mấy bác là đến tháng 11 là anh lại qua New Caledonia để nó thăm bác. Dạ, với lại thăm mấy chị đúng không? Đấy. Dạ. Cháu cũng mong là có một dịp cháu sang lại đó, tại vì cháu thì sang rồi đi với mẹ cháu, nhưng mà vợ cháu với lại hai đứa con thì chưa có dịp đi. Đợi cho tình hình nó yên ổn đã. Dạ. Nếu mà chào chú nó yên ổn, chứ mà bây giờ mà mình qua đó thì chỉ có ở không đi được chơi nhiều đúng không bác? Ngay thành phố Numea đấy, chứ đi chơi đi những chỗ khác thì có nơi thì tốt, mà có nơi thì vẫn không có được yên ổn. Dạ, dạ, thì cái đó thì cũng không hay lắm. Mà đó thì cháu cảm thấy một trong mấy cái bãi biển mà đẹp nhất mà cháu bay giờ đến. Đó, tại vì anh Charlie đã cho cháu đi một tour máy bay à? Dạ, đi máy bay xong rồi nhìn xuống quay phim lại, xong rồi mới ra cái bão gì Ile de Pan hả? Đó là nói là chỗ hồi lúc đó là rải cho của bác trai đúng không? Đấy. Dạ. Dạ cháu đi đó cháu rất thích. Không mà thiệt, nếu mà bình yên mà mình có điều kiện đấy thì qua đây thì tốt. Tại vì lần trước cháu chưa được đi thăm mấy cái đảo nhỏ đó. Dạ. Cháu được đi đi lên cái cabin của anh Andre đúng không? Cháu thấy ở trên núi cũng đẹp lắm. Dạ, dạ. Thì nếu mà bác, tại vì bác cũng nói là bác 89 tuổi rồi, đã sống qua, đã trải qua rất là nhiều, thì bác, nếu mà bác được bác chia sẻ với những bạn trẻ bây giờ nè, thì bác sẽ chia sẻ cái gì? Bác sẽ chia sẻ như thế nào về cuộc sống, về cũng không biết nói thế nào được. Tại vì ngay mấy mình ngồi đây hả bác? Ngồi đây, đi cũng nhiều đây. Ngồi đây mình nói chuyện. Đấy, cháu thấy đâu có nắng gì đâu. Dạ. Bác ngồi đây là bác. Cảm ơn cháu. Dạ. Rồi bác đi như vậy là
khỏe kinh khủng luôn á. Cháu mỗi có mong là cháu đến tuổi của bác, hy vọng đến tuổi của bác được để cái mà đó khỏe thì, mạnh nữa. đây, Cái đó là cái quan trọng đó đúng thì không? cũng là tùy theo, tại vì người ta bảo có số mệnh hết. Dạ. Có nhiều người mà bệnh hoài hoài mà cũng vẫn cứ sống mãi. Dạ. Thế Dạ. mà nếu mà sống khỏe mạnh thì đời sống nó vui hơn. Dạ. Mà cũng không có làm khổ cho con, cho cháu. Dạ. Ủa tại sao là bác nghĩ là ngoài ra cái ăn uống, tại sao là bác nghĩ là bác sống được một thời gian lâu như vậy? Là mình phải làm sao để mình giữ được cái khỏe mạnh đó? Cũng không hiểu, chắc là nhờ một phần nhờ số phận, một phần là bác cũng cứ mỗi một buổi sáng đó thì bác tập thể dục, nhưng Dạ. mà chỉ làm những cái vận động cho người già thôi, chứ không có làm vận động mà mình già rồi mà mình muốn làm cho như người trẻ đấy không có được. Dạ. Thế xong rồi một tuần đó thì ít nhất là 3 lần đi bước bộ 2 cây số. 2 cây số. À. Dạ. Với lại cái cháu để ý nữa đó là cháu cảm thấy là lúc nào bác cũng vui tươi hết. Lúc nào bác cũng cười, lúc nào bác cũng nói chuyện vui tươi hết. Đấy mà thì cũng nhờ số phận là mình cũng không có phải lo gì đến vấn đề trong cuộc sống là một, hai là được mấy đứa con nó cũng ngoan nữa. Dạ. Thế nếu mà mình sanh con mà con mình nó không có ngoan thì cũng mệt lắm. Dạ. Dạ. Cứ phải lo cho con thì mệt lắm. Dạ. Thì đó thì bác nếu mà bác chia sẻ đó, tại bây giờ bác cũng là đầy cháu rồi đó. Bao nhiêu cháu là bao nhiêu chắc? Bác có tất cả 12 cháu, 12 đứa chắc. Wow. Thế mà bác lấy chồng sớm, thành cháu ngoại lớn nhất là đã 53 tuổi rồi. Vậy là bằng tuổi cháu. Không, cháu không cháu 53 rồi. Dạ. Đấy, 53 tuổi, còn thì là Bóp đúng không? là thằng Bóp. Dạ. Thế còn thì chắc ngoại đó thì cũng 28 tuổi rồi. Wow. Một đứa 28, một đứa 26. Dạ. Thì nếu mà bác có lời khuyên cho những đứa chắc của bác hoặc là những bạn trẻ bây giờ đó thì bác sẽ có lời khuyên gì? Thì cũng không biết nói thế nào rồi, tại vì tụi nó được ăn học là cũng nhờ bố mẹ nó khá giả. Dạ. Thế mà nó được sống đầy đủ là cũng nhờ bố mẹ nó khá giả mới có điều kiện cho tụi nó đi học này, cho tụi nó đi chơi chỗ này, đi chơi chỗ kia này. Là chứ phải quan trọng là phải học đúng không bác? Đấy. Là tuổi trẻ là nên học. Đối với bác thì lúc nào bác cũng khuyến khích phải đi học, phải chịu khó, đi học ra phải chịu khó đi làm. Chứ còn nếu mà đi học ra xong rồi mà cứ ham chơi quá thì đâu có làm cái gì được. Dạ. Thế thành ra bây giờ bác được mấy đứa cháu thì đứa nào cũng khá hết. Chỉ có bị một đứa nó bị tật nguyền một chút là nó không có ăn được bình thường như người ta. Dạ. Dạ. Thế với lại thế thôi, còn ngoài ra thì cũng không có đứa nào mà gọi là ăn hại của nhà nước. Dạ. Thì nói chung là phải đi học xong rồi đi học ra phải kiếm việc làm. Kiếm việc làm, phải làm để đấy. góp phần cho xã hội. Thế. Xong rồi bác nói là cũng nên đi khám phá nhiều đúng không? Đi chơi để biết được nhiều đúng không? Thế. Dạ. Thế thành ra bây giờ nhờ vậy mà mấy đứa cháu đó thì nó cũng hay là nó có tiền, nó cũng chịu khó đi du lịch lắm. Dạ. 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 Dạ, cháu cũng có cái suy nghĩ như vậy. Dạ. Thế thành ra bác để bác cứ nghĩ nếu mà mình mà có đủ điều kiện thì mình đi nơi này nơi kia để cho mình biết. Không là đấy lúc mà mình già rồi mình ngồi đấy mình mà để dành cứ hạt tiền không dám tiêu pha cái gì cả để dành đấy thì về sau cũng chỉ nhìn tiền đấy chứ cũng chẳng làm gì. Yeah. Đếm thì cũng không đếm được nữa rồi, tay thì đau, mắt thì mờ. cháu được gặp bác là cháu quý lắm. Cảm ơn cháu nhiều. Con thì đời sống của bác thì cứ sống một cách tự nhiên thế thôi. Dạ. Ai muốn làm cái gì thì làm, không có người ta giàu hơn mình cũng không có ganh tị.
mà người ta cao hơn mình thì mình cũng không có ước muốn. Dạ. Thế nó đỡ khổ cái thân, đỡ khổ tinh thần. Dạ. Cho thấy cái chuyến này cũng tốt là tại vì bố cháu thì hôm tháng 6 năm trước thì mất, thì mẹ cháu bây giờ vẫn ở đây một mình, thì có dịp mà cô Lợi nè, là em của bác với lại bác về thì cũng rất là tốt cho mẹ cháu. Thế đấy mà Cho ba chị em gặp nhau lại để đi chơi cùng với nhau nữa. Thế mà cũng rất vui là được cái đi về chuyến này thì bác được tất cả mọi người thương mến, thành ra chiều chuộng. Ăn uống có ngon không bác? Ăn uống ngon là muốn nói đến cái gì ăn là có ăn rồi. Dạ. Thế Yêu cầu cái gì là có đúng không yêu bác? cầu cái gì hôm châm hôm nọ, thế nó còn hỏi còn món gì bác thích ăn không thì con làm. Dạ. Thế còn mẹ cháu từ ngày là sáng dậy là hỏi hôm nay chị muốn ăn cái gì. Dạ. Nhất là cho cũng có bác về cái dịp này thì bà xã cháu mẹ trẻ thì cũng có cơ hội để nấu vài cái món thật là ngon để cho bác ăn cho đã miệng luôn. Mà Trâm thì làm đồ ăn thì thật bác là thấy ngon. sao? Tại vì mấy món đâu như hôm nọ bác đi vào tiệm Thái, bác gọi cái món salad Thái mà nó chả có giống ai hết. Dạ, dạ. Độc có mấy sợi miến xào nữa, xong rồi để 2 con tôm bên trên, một tí rau thế thôi. Dạ. Nhưng mà ăn ở nhà thì ăn bún bò Huế với lại ăn bún mắm thì mấy cái món mà là đấy là những mấy món mà lại là món bác yêu thích nhất này. Dạ. Chỉ có làm phải một cái tội là muốn ăn đồ biển nhưng mà ăn một con tôm và là đêm mà ngủ không được, uống thuốc thì ngủ nhưng mà vẫn gãi. Là bác bị dị ứng đúng không? Bị dị ứng. Dạ. Mà cũng tùy theo, có khi 2 năm không bị tí nào, mà khi nào mà nó bị cả bóc tôm cũng không bóc được. Dạ. Em mà bóc một con tôm là 2 cái bàn tay nó đỏ thế mà nó ngứa mãi. Dạ. Thì bác cảm thấy là nếu mà tại cho biết là gia đình thì mọi người vẫn ở Numia, mấy chị và mấy cháu, mấy chắc vẫn ở Numia, mà bác cảm thấy là bác về kỳ này bác có thể sống được ở Việt Nam không? Nếu mà cái điều kiện nếu mà muốn sống thì cũng có thể sống được, thế nhưng mà lại nghĩ là xa con xa cháu. Dạ. Thế mới lại giấy tờ cũng thủ tục giấy tờ cũng mấy thủ tục giấy tờ cũng khó lắm cháu thấy. Mà bác cảm thấy mọi thứ cũng thoải mái đúng không? Nói thoải mái chứ. Dạ, có xe đưa, có xe đón, xong rồi ăn uống thì ăn uống thì là quá đầy đủ giờ ở Việt Nam. Dạ, dạ, mọi có là đường phố thì đông đúc quá thôi, xe cộ nhiều quá thôi đúng không? Nếu mà tỷ dụ như là mà nó mà có metro hay là tramway nó thì vui quá. Dạ, có một cái metro thôi mà chưa có đến. Thì đấy ở quận 1. Dạ. Dạ. Cháu cũng mong, tại cháu thì chắc là đường dài là cháu ở đây. Cháu thấy bây giờ có mẹ cháu ở đây thì cũng rất là vui, tại vì nếu mà sau khi bố cháu mất mà mẹ cháu mà ở một bên Mỹ mà một mình đó thì cũng cháu thấy hơi buồn. Thì đúng rồi, già rồi thì ít nhất là cũng phải có con cháu ở bên cạnh. Dạ, nhất là bên kia không lái xe được nữa thì cũng bị kẹt ở nhà thôi. Dạ, nhà cháu thấy ở đây bên đây mẹ cháu cũng có một số bạn, với lại là mình cần đi đâu mình gọi xe đến đón, đến đưa đón. Đấy, nếu mà cứ có điều kiện mà trả tiền taxi thì chẳng có vấn đề gì hết. Dạ. Hay là bên đây thì nó giao đồ thẳng tới cửa luôn, cũng rất là tiện. Mà trái cây cũng nhiều nữa. Dạ. Trái cây bao nhiêu. Sáng hôm kia đi chợ với mẹ mua 2 ngày, xong rồi là ngồi taxi về nhà mà chỉ có xách lên nhà thì cũng đã mua nhiều, thành lúc nào cũng được ăn trái cây tươi, rau cũng thấy nhìn thấy đĩa rau là muốn ăn rồi. Dạ. Tại bây giờ cháu thấy là cuộc sống bên đây thì cũng không kém gì sống bên Mỹ nữa. Đầy đủ, cũng đi xem phim, cũng gặp bạn bè, cũng đi ăn ở ngoài. Rồi bây giờ lại nhờ có cái điện thoại nó gọi không mất tiền, nó thao gọi. Yeah. Và cái chi phí đó ở bên đây nó cũng mềm so với lại ở nước ngoài. Yeah. Chứ nếu mà cháu nghĩ là với tiền hưu cho những người lớn tuổi á, với cái tiền hưu mà nhận được ở nước ngoài đó mà mình về đây mình sống rất là thoải mái luôn.
cho mẹ cháu. Bây giờ nếu mà sống bên Mỹ cháu thấy là không có bố cháu thì hơi căng đó. Đúng rồi. Thành ra về bên đây là mẹ cháu không có lo về. Tại vì cháu thấy ở bên Mỹ cái nội trả cái tiền đất cũng còn lớn hơn là đây mình trả tiền nhà. Dạ. Và nếu mà mình muốn ở một cái khu mà đẹp mà đầy đủ tiện nghi ấy, thì lại rất là mắc. Đắt lắm. Nhất là chỗ mẹ cháu ở trước ở San Jose ấy, ở Cali ấy, thì rất là mắc. Và đây thì mình ở được rất là thoải mái, nhất là bây giờ mấy cái chung cư cũng đầy đủ. Thế đầy đủ quá, mà nhất là cái chung cư này nữa này, có thể gọi là sang trọng chứ. Dạ. Có hồ bơi, có đầy đủ hồ bơi, có phần xông hơi, có phòng tập, gym. Xong rồi ngay dưới lầu là có chợ nữa, không cần phải đi xa. Nếu mà nói là cho người lớn tuổi thì cái đó rất là tiện, không cần phải bước đi xa. Rồi thì bác có một cái lời cuối cùng chia sẻ với mọi người không? Để cho thấy hai bác cháu cũng nói chuyện lâu. Và bác thì lúc bây giờ thì cũng còn mà mấy ngày nữa thì bác về rồi. Thì bác rất buồn lắm, bác về là buồn. Cứ hết mà nghĩ đến thì là lại thế nào về cũng mất ngủ mất mấy đêm. Thế bác hôm kia bác gọi điện thoại, bác cũng cảm ơn chị Phượng với anh Hoan. Bây giờ cảm ơn cô Lợi với chị Hương. Cảm ơn mẹ cháu nữa. Cũng nhờ cô Lợi thì quen được một số bạn nhỏ. Mà các cô thì hẹn là trưa thứ ba 10 giờ các cô tới thăm. Thành thấy tình cảm thì tốt lắm. Mà bác đi chơi quá trời luôn, bác về đây mà giống như là 10 ngày đầu là bác hoàn toàn là đi chơi. Đấy, đi chơi cũng đi về những nơi mà mình ở cũ đó. Muốn ấy, nhưng mà ngay ở Sài Gòn này, thế bác hỏi thăm chợ 20 ở đâu, cái người lái xe taxi ta mà ta không có biết, thì sau bác mới nhớ đó, mà bảo tôi quên là tôi đi từ năm 1957 có khi tên đường nó thay đổi hết rồi đúng không? Thì đấy, tên đường thì thay đổi hết, mà có khi là ngày đó cháu còn chưa sinh ra, bảo một cái người tài lái xe đấy, cháu còn chưa sinh ra làm sao cháu biết được con đường 20 ở chỗ nào. Thế là nó cũng cười, đúng thật. Cũng như là đi về Đà Lạt thế, mà đi kiếm dốc Nhà Bò, đi một cái chú lái xe, chú lái đi nhưng mà không tìm thấy những cái nhà ngày xưa mình ở, đã đổi ra là đường Đào Duy Từ rồi. Chỉ có tìm được con đường Pasteur thôi, mà cũng phải lúc đi chú không có ngừng kịp, lúc quay về chú mới ngừng lại để là chụp mấy tấm hình. Nhưng mà họ cũng xây lớn ra rồi, thành ra mình không nhìn được cái phía đằng sau mình ở nữa. Mà bác kiếm được hả? Đấy. Wow. Tại vì mà bác có chụp ảnh trước không? Có, anh Arafat anh chụp. Trong cái chuyến này 89 tuổi nè là Sài Gòn rồi, sau này đi lên Đà Lạt, sau này đến chùa Bà Đen, sau rồi sang Campuchia một chút, đúng không? Đi với mẹ cháu, tại vì phải làm lại visa cho mẹ cháu, ra Hà Nội, Ninh Bình, xong rồi còn đâu nữa đi Hồ Tràm, và quay lại đây xong rồi đi Hồ Tràm. Mà chuyến quá tuyệt vời luôn. Mà bác đi được như vậy là kinh khủng lắm, cháu sợ cháu còn không đi được nổi. Mà bây giờ lại có cái, thấy anh Raphael nó chụp hình đó, có cái xe buýt mới nữa. Thì chắc là họ chạy ban đêm, là họ để cho ban ngày để mà ngắm phong cảnh, mới lại thăm viếng những cái nơi mà mình muốn. Tại vì bấm cái nút rằng cái nó ngả ra giống như là class affair ở trên máy bay vậy. Thế mà hôm kia bác cũng nói với chị Phượng nó mà cháu cũng nghe thấy cái đó nhưng mà cháu chưa được thử. Thôi thì cháu cũng mong lại là, một là nếu mà được thì bác có dịp bác quay lại Việt Nam để thăm mẹ cháu, hoặc là có dịp thì cháu với mẹ cháu với lại gia đình sẽ sang bên New Caledonia gặp bác. Hôm qua không hiểu tại sao hồi nãy nó ngắt lại. Nhưng mà chắc cũng dài quá rồi. Thì bây giờ mình kết lại ha bác. Thì cảm ơn mọi người đã ngồi để nghe cái walk and talk, và ngồi đây
nói chuyện với bác của bố già. Thì cũng muốn cảm ơn mọi người là coi cái show này và ủng hộ cái show này. Tại vì nói chung là cái show này là không có phải là nấu ăn, nhưng mà chia sẻ về cái cảm nhận sống, người Việt Nam mình sống như thế nào. Người nhất là cho trường hợp của mình là người mà Việt Nam mà sống nước ngoài về đây, thì cái cảm nhận của mình, với lại là muốn chia sẻ về Việt Nam bây giờ, tình hình của Việt Nam như thế nào. Và cũng cảm ơn bác xuất hiện trên cái buổi trò chuyện này với cháu. Cảm ơn ghi lại cháu. Hình ảnh và những lời chia sẻ của bác. Cảm ơn cháu đã có dịp cho bác được nói chuyện tại vì rời Việt Nam từ năm 1957 là cái năm mà chị Hương với lại chị Thu sanh ra đó, bây giờ là tụi nó 68 tuổi rồi. Dạ. Dạ. Thành ra cho thấy là nói chung là kinh khủng là bác về được và bác cảm nhận được những cái thay đổi, những cái phát triển của Việt Nam, và cũng là những mấy cái đóng góp của những người sống ở đây và những người mà Việt Nam ở nước ngoài về đây, để nói chung là cho thấy là phát triển Việt Nam. Tại cháu nghĩ là trong tâm hồn của mình, dù là mình sống ở nước ngoài, mình vẫn là người Việt Nam, vẫn là người và Việt Nam. mình muốn là đất nước, và mình muốn là cho người Việt Nam mình khá hơn. Dạ. Thấy cái gì cũng thay đổi hết. Nói thật, những cái building này ở những thành phố lớn cũng có nhiều nơi đâu có. Dạ, trời lúc nào là cũng xây cất hết, xây cất. Rồi sau cái tòa nhà này cũng đang xây cất thôi, xây lên nhanh nữa. Nền kinh tế cũng vậy chứ ngày xưa đâu có vậy. Dạ. Ok, cháu cảm ơn bác, cảm ơn cháu. Cháu cảm ơn bác. Cảm ơn cháu nhiều nhé. Hôn kiểu Pháp. Dạ. Cảm ơn cháu nhiều. Dạ. Về đây được mẹ này của cháu này, cháu mới lại Trâm này ưu đãi bác thật là nhiều. Dạ. Xong rồi hai đứa cháu nhỏ thì lại vừa xinh đẹp vừa giỏi nữa. Dạ, cháu cũng cảm ơn bác. Bác về đây là cháu quý lắm. Cảm ơn cháu. Quan trọng nhất là gia đình lúc nào là gia đình là phải nhất. Thôi cháu cảm ơn bác nhiều nha. Cảm ơn cháu nhiều. Rồi cháu với bác sẽ chia sẻ bye bye với lại mọi người. Và cảm ơn tất cả mọi người. Dạ, nhờ ủng hộ channel này nha, Mẹ Trẻ Bố Già. Bye bye. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ Bố Già.